Về bài hát Mưa thì Trinh rất rất là thích ca khúc này. Từ khi mà Trinh mới bước vào nghề vào năm 2006 thì anh Hà Anh Tuấn và chị Phương Linh song ca ca khúc này rất là hay. Trinh hy vọng là ca khúc Cơn Mưa Tình Yêu sẽ mang đến cho các bạn những giây phút thật là lãng mạn về những cơn mưa mùa hè. Nó có cái gì đó nó nhẹ nhàng nhưng mà rất là sâu lắng. Và ca khúc này thay cho một lời nhắn nhủ là với những người đang yêu nhau thì trời mưa rất là hạnh phúc, nhưng mà với những ai chưa yêu thì hãy xem cơn mưa như là một lời tâm sự để bạn có thể giải tỏa hết nỗi buồn của mình. Biết đâu hết cơn mưa thì bạn sẽ nhìn thấy cầu vồng và trời mưa. We'll be right back.